Xin chào tất cả các bạn. Thầy Mò hôm nay giới thiệu cho các bạn một cái phương pháp để sửa chữa cái đèn này. Cái đèn này là cái đèn chùm á các bạn. Cái đèn mà ở phòng khách á. Đây, cái miếng này là cái miếng đậy để che những cái con led bên trong để cho nó phản sáng ra. Thì ở ngoài, ở trong và chính giữa đều là những cái dây led. Thì ở đằng sau á, đương nhiên là phải có những cái bộ nguồn. Ở đây là bộ nguồn cung cấp cho led này là gồm có 2 cọc dây đi vào 220 để đi vào trong cái cục nguồn thứ nhất, và cục nguồn thứ nhất nó sẽ có cái đường dây qua cục nguồn thứ hai. Các bạn biết cục nguồn thứ nhất, cục nguồn thứ hai nó liên hệ với nhau, và cục nguồn thứ nhất nó sẽ đưa ra 2 đường, một đường cấp điện và một đường là remote để chúng ta điều khiển tắt mở. Đây, cái remote này các bạn nhìn thấy nè, đây cái đường remote đây. Đây là một cái con mắt nhận hồng ngoại, chúng ta bấm vào đây thì chúng ta có thể đổi màu ở trên cái đèn này. Một chút xíu nữa đây á, là các bạn sẽ thấy nè, các bạn nhìn bên trong nó gồm có 5 cái thanh led, 4 cái thanh led nè, đường led nó chạy vào đây và nối tiếp vào đây, chạy qua đây nối tiếp vào đây, chạy vào đây nối tiếp vào đây, nối tiếp vào đây, là 5 cái đường led này là để sáng lên ở chính giữa. Rồi lặp lại các bạn thấy nè, cái bo nguồn thứ hai đó là cái bo nguồn này để cung cấp cho cái dàn led bên ngoài. Bên ngoài đây là đầu ra này, đầu ra DC để cung cấp cho dàn led này. Để các bạn thấy không, một cái đường led đi vòng qua bên đây trở về bên đây đó. Các bạn mà muốn sửa chữa được cái đèn như thế này, phức tạp như thế này, thì các bạn phải nắm công thức của nó nha. Và đây là thầy Ô Long, là thầy Mò, sẽ mò ra những cái công thức như thế này và hướng dẫn cho các bạn. Led thì phải dùng DC nó mới sáng rất mạnh và hết công suất của nó. Nếu dùng điện AC thì nó sẽ sáng rất là mờ đó. Thì các bạn sẽ nắm được công thức thì các bạn sẽ sửa được. Đầu tiên các bạn thấy nè, đây là cái dây nguồn này điện 220 vào, thì thầy Mò sẽ bắt vào cái bộ chống chạm, đó là cái bộ test. Cái bộ này là đã hướng dẫn cho cái bài video vừa rồi cho các bạn xem đó, bạn nào cũng có thể chế bộ này được nha. Thì 200 bật nguồn lên thì các bạn thấy ánh sáng lóe sáng lên ha. Chưa đâu, các bạn hãy xem, cái đèn này nó hư một cách cực kỳ phức tạp mà các bạn phải nắm được các bạn mới sửa được nha. Đầu tiên là các bạn thấy là sự vận hành của cái đèn như thế này. Các bạn dùng remote hay là tắt công tắc, ở trên đây nè, ở trong đây là led một phần, ở đây led một phần, nó sẽ hắt sáng ra tấm mica đó. Rồi để coi các bạn thấy này nha, nó phức tạp lắm. Khi mà chúng ta bật tắt nguồn á, mỗi lần bật tắt thì các bạn sẽ thấy nó mỗi lần nó đổi màu, và mỗi lần một vùng ánh sáng nó phát ra. Thì các bạn thấy không, đây là vùng ánh sáng màu ấm vòng ngoài, rồi ở bên ngoài này nó không sáng. Các bạn thấy không, bên vòng ngoài nó không sáng. Khi chúng ta bật tắt nhiều lần như vậy mà nó không sáng như vậy thì chứng tỏ là cái đường led ở ngoài đây nó bị hư hoặc là không có điện. Chỉ có 2 nguyên nhân thôi, một là không có điện và bị hư. Thì cái bộ nguồn này nó chạy qua đây để nó điều khiển ra DC đây để mà cấp cho đèn led đó. Thì cái phương pháp sửa là trước tiên các bạn phải tách ra một miếng đường DC ra coi điện nó có led chưa, rồi dùng đồng hồ volt các bạn đo. Thì các bạn đo coi cái ngõ ra của cái thằng DC cung cấp những cái phần mà nó đang bị tối đó, nó có hay không. Nếu nó có thì chắc chắn led của bạn bị hư, chắc chắn có led bạn bị hư. Còn nếu nó không có thì chắc chắn luôn á là cái cục nguồn của bạn bị hư. Mà còn lại nữa, một phần nữa là nguồn hư mà còn led cũng bị hư. Rồi đo led nguồn nó không ra. Rồi vậy thì các bạn phải kiểm tra phần thứ hai, đó là gì? Bắt các bạn coi xem ở bên phần AC để cung cấp cho cái bo đó nó có chưa. Đó, có chưa. Thì cái phần này nó kiểm tra nó hơi phức tạp tí xíu, là các bạn kiểm tra ngược, kiểm tra DC trước. Rồi để tắt nguồn nha, tắt nguồn. Rồi các bạn tháo cái này ra để kiểm tra phần AC. Thì các bạn bật đồng hồ vào AC, các bạn đo xem coi nó có điện AC vào chưa. Rồi nó chưa vào thì các bạn hãy bật tắt một lần nữa, 2 lần nữa. Tại vì cái đèn này á, là cái đèn hiện đại mới nhất bây giờ. Các bạn bật tắt, mỗi lần bật tắt vậy là nó sẽ chuyển sang một chế độ. Rồi các bạn nè, để mình đo nha.
chưa lên đúng không? Rồi bật tắt một lần nữa để kiểm tra là ở đường điện này nó có vào chưa nè. Đó, đường điện qua đây nó có 220 nè. Rồi đo lại coi như thế nào nè. Đo điện ra nó rất là phức tạp nha các bạn, nó điều khiển ra rồi ở đây có điện 220 rồi đó. Nhưng mà tại sao mà có điện 220 mà đưa vô cái cục nguồn của mình mà lại không có điện ra? Thì các bạn cũng tự đoán được rồi ha, là do cục nguồn nó bị hư. Thì cục nguồn bị hư rồi thì các bạn cũng phải kiểm tra cục nguồn và thay thế cục nguồn. Một là thay thế cục nguồn, nó phải tương đồng với cái loại led đó. Hai là các bạn phải sửa lại cái bộ nguồn này. Rồi sửa lại bộ nguồn này á thì nó khá là phức tạp, các bạn phải nắm vững được kiến thức về linh kiện các bạn mới sửa được. Nếu không thì các bạn gửi về hãng hay là gửi thầy mò mua hộ các bạn. Rồi các bạn bật lên thì các bạn đo nhiều lần như vậy thì các bạn biết được mỗi lần bật tắt đó, mỗi lần bật tắt cái chớp như thế này là các bạn biết tại sao không? Tại vì khi cái đèn của mình đó, cái công suất nó lớn hơn cái bóng đèn này thì nó mới chớp, nó mới chớp. Thì ở dưới tôi có làm một cái công tắc phụ đó, bấm vào công tắc phụ thì nó sẽ tắt cái đèn đó. Thì các bạn biết được là diễn giải như thế này. Nhiều các bạn hỏi á, là tại sao nó chớp khi qua cái bộ bóng đèn vậy thầy? Thì cái này á, công suất của cái đèn mình đang sửa nó cao hơn, thì mình làm công tắc phụ nè, các bạn thấy không? Bấm vào công tắc phụ thì nó sáng, nó đâu có chớp nữa. Cái công tắc đó là công tắc phụ để mà là thầy mò bấm vô đó thì nó không qua đèn. Rồi bấm ở đây nó qua đèn nè, bấm qua đèn để chúng ta thử những cái thiết bị và sửa chữa những cái thiết bị mình đó, cho nó đừng có chạm mà cháy nổ. Rồi sau khi tháo ra thì mình thấy cái bộ nguồn này nè, nó bị cháy nát bấy banh chành hết rồi đó. Thì muốn sửa được bộ nguồn này thì các bạn phải biết được con IC này là con IC gì. Ở trên mạch in này nó có mấy con linh kiện thôi, các bạn đo con diode con có bị cháy hay không, cuộn dây có bị đứt hay không, và mua IC về là lắp vào là xong. Nó không có gì khó hết. Nhưng mà đặc biệt á, những cái đèn này nè, bên Trung Quốc á, người ta nhập về những con IC này các bạn mua ở Việt Nam không có, thì các bạn phải gửi thầy mò mua cho các bạn ha, mua cho các bạn những con IC này, và mua luôn cái bộ nguồn này cũng được. Thì tùy thuộc vào những cái hãng mà các bạn sửa chữa. Nhưng có mấy cái linh kiện như thế này thôi thì các bạn đo nó chết thì thay thôi, nó không có gì phải đắn đo hết á. Nó rất là đơn giản, không có nhiều những linh kiện. Đo, nghi ngờ, thay mới. Trong quá trình mình sử dụng lâu, hoặc là khi mà xuất xưởng các bạn lắp vào nó cũng bị sai nữa. Ở đây này các bạn thấy là hai đường dây đi vào trong bo đi ra ngoài led cấp, thì các bạn đừng có nghĩ là hai cái nhánh này là khác riêng biệt nha. Các bạn phải đo và các bạn mới biết nha. Các bạn thấy không? Ở trên cái dây led của mình nó để chữ Y là chữ gì các bạn biết không? Yellow là màu vàng, còn chữ W là chữ Y là màu trắng. Nhưng mà các bạn thấy nó đây nó để lộn rồi đó, Y là màu trắng là cái con led màu trắng mới đúng. Là có những cái nó lầm lẫn như vậy đó các bạn. Rồi đây là một cái bo nguồn đã sửa xong, hoặc là bo nguồn mà các bạn mua mới, nó cũng tương tự như vậy thôi. Bên kia nó hai cái tụ lọc nguồn, bên đây nó 3 tụ, nhưng mà ở đây là 4 cuộn dây thì cũng y chang thôi. Để đo cái nguồn này các bạn thấy nè, 319V đi. Nếu các bạn mà không cẩn thận, không đo trước khi cấp nguồn vào led thì có thể là nó sẽ bị nổ led, hoặc là nó nổ luôn cái bộ nguồn. Thì trước khi mà chúng ta cấp nguồn vào led thì chúng ta đo. Thường thì con led màu vàng cái điện thế của nó cấp vào nó nhỏ hơn là cái con led màu trắng. Ví dụ như con led màu trắng nó 3V thì con led màu vàng nó chỉ có 2V thôi. Thì trên cái bo mạch phải cấp cho đúng. Còn cái đường led thì các bạn phải đo để biết được cái đường đi của nó. Các bạn bây giờ nó nối tiếp song song như thế nào đó, các bạn biết được led này bao nhiêu V. Rồi các bạn cộng lại thì các bạn đo trên bo đó, thì cái nào mà V cao thì cấp cho led màu trắng, còn V thấp hơn thì cấp cho led màu vàng. Nhớ điều đó, quy luật này là quan trọng nhất nha các bạn.
Sau khi mà đo đạc kiểm tra thì thầy mò khoanh dùng những cái đoạn led nó bị đứt. Đây đánh dấu để chúng ta có thể thay cái đoạn led này. Thường thì nó chết một màu vàng hoặc là màu trắng chứ không chết hết. Thì các bạn quan sát nè, điện 220 vào đây, vào cái cục nguồn này, thì cái cục nguồn này là nhận những cái remote để bấm tắt mở cho cái hệ thống nguồn của chúng ta. Thôi đây là cấp nguồn bộ nguồn thứ hai, và đầu ra đây là ra 4 đầu. 4 đầu này thì gồm có 2 đầu cộng và 2 đầu trừ. Thì trong quá trình sửa chữa các bạn phải nhận biết được là cái dòng led này nè là cấp nguồn điện cao hơn, tại vì nó dài hơn. Thì bộ nguồn đó các bạn sẽ đo nó ở bên trong, ví dụ như 315V nãy mình đo đó thì cấp cho cái màu trắng, và cái 100 mấy chục V còn lại á, thì các bạn cắt cho cái màu vàng. Như vậy thì nó sẽ không nổ nha các bạn. Nhớ đo cho nó chính xác để chúng ta không có bị lầm lẫn mà sửa chữa nó hư hỏng rồi không có cái linh kiện để thay thế. Rồi sau đây là thầy mò dùng cái dao gọt giấy đó cắt ra những cái đoạn này nè, là những cái đoạn nó bị đứt. Sau khi đo đó thì biết được là mỗi một đoạn như vậy nè là nó xài 3V. 3V. Có hai cái chấu vàng vàng hai bên đó, có nghĩa là một cái chấu vàng vàng bên đây á là đầu âm, và một chấu vàng vàng bên đây cũng là đầu âm của con trắng và đầu âm của con vàng. Rồi đầu còn lại bên phải đó là đầu dương. Thì nó cứ nối tiếp với nhau và song song với nhau. Hình nó như sơ đồ như thế này nè các bạn. Rồi sau khi mà thầy mò phát hiện ra những cái chỗ mà hư đó, rồi dùng dao gọt giấy mình cắt nó ra. Rồi cắt nó ra, lẫy nó nguyên con lên luôn. Rồi mình có thể là thay đèn led bằng cách là hơ lửa bằng ủi hay là máy khò, nhiều cách để mình thay. Nhưng mà cách mình chọn ở đây đó là cách thay luôn cái sợi dây led này luôn. Thì mình gửi lên hãng thì hoặc là các bạn gửi thầy mò mua thì sẽ mua hộ cho các bạn ha. Rồi đây là những cái dây led nó bị hư đó, các bạn nhìn thấy ở chính giữa tim nó lại có một màu đen. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái dây này là cái dây mới nè, cái dây mới chát luôn. Mình sẽ đo những cái khoảng cách đó, mình cắt thì nó có từng đoạn cắt đó, cứ một đoạn là 10 con led, trong đó 5 con led màu trắng và 5 con led màu vàng. 5 con led màu trắng sẽ nối tiếp với 5 con led màu trắng khác. 5 con led màu vàng sẽ nối tiếp với 5 con led màu vàng khác, giống như sơ đồ vừa rồi đó các bạn nhìn thấy đó. Rồi sau khi là thầy mò cắt ra những cái đoạn hư và cắt những cái đoạn mới, đo nó bằng nhau hay không, thì đoạn mới hình như có vẻ là dài hơn một tí, thì không sao. Khi nào chúng ta nối vào thì chúng ta sẽ có cách chỉnh nó lại và tháo nó ra, quấn nó lại. Rồi để đảm bảo rằng các bạn dễ dàng trong cái việc mà nối dây thì các bạn để nguyên trên cái chỗ đèn nó đang bị đứt đó, chỉ có việc là ấn vào, rồi chúng ta dùng mỏ hàng và chì để mà chấm vào. Cái thao tác này thì các bạn là kỹ năng nha, các bạn phải thường xuyên luyện tập về cái cách hàng của mình. Chỉ chấm vài mối thôi là mối hàng nó sẽ dính với nhau, dính hai bên với nhau. Ngoài cái kỹ năng này thì chì cũng là quyết định trong một cái phần quan trọng khi các bạn hàng. Các bạn có thể gửi thầy mò mua những cái loại chì rất là tuyệt vời, giá thành cũng rẻ lắm, cũng rất rẻ. Nhưng mà chì này hàng đó là khoảng 10 năm sau nó cũng vẫn bóng, nó không bị oxy hóa, giống như những cái mạch mà điện của nước ngoài á các bạn. Họ hàng cái loại thiết rất là tốt. Thì mình cũng phát hiện ra một cái loại chì này bán của người Trung Quốc ha. Rồi các bạn để lại thì thấy nó còn đùng một miếng tí xíu gì nè, nhưng không sao, để đó đi, chút xíu nữa mình sẽ tính sổ với nó. Chút xíu nữa mình sẽ tính chuyện 150 với nó. Rồi mình dán đoạn thứ hai cũng giống như vậy đó. Kỹ năng mình phải điêu luyện nha các bạn, chấm vài chấm thôi là có thể là để dính một bên đây rồi ha. Rồi mình lướt qua bên kia một cái là nó xong liền. Bên kia cũng vậy, chấm một cái thôi. Rồi trong thưa các bạn, khi chúng ta hàng những cái mỏ hàng mà cùng cục
mà nó không đẹp á, cái mỏ hàng của chúng ta là rẻ tiền á, mà chúng ta hàng những cái mỏ hàng nó đẹp á, là ok đó. Chúng ta phải luyện tới những kỹ năng đó thì chứ lúc nào mà đồ nghề mình cũng đâu có được như ý như mình chọn đâu đó. Mình đâu có tiền đâu mình mua những cái đồ nghề xịn sò, thì mình đòi hỏi mình phải luyện tập nhiều những kỹ năng mà hàng như thế này đó. Đây là những cái mỏ hàng nó tương đối là nó lớn. Rồi sau đó các bạn phải cắm vào nguồn, cắm vào nguồn thì mỗi một dắt gì là tượng trưng cho một nguồn nha các bạn. Mỗi một dắt gì là 2 dây nó đều cộng hết, hoặc là 2 dây trừ hết luôn. Trong cái đèn này là như vậy đó. Đương nhiên có những cái đèn khác nó khác nhau nha, nên các bạn phải biết cách đo nha. Đó, 2 dây đi đầu ra, một cái đầu này đưa 2 dây ra là các bạn thấy nè, đầu ở đây đưa 2 dây ra là mình phải đo dài bên đây nè, là các bạn mới biết được cái đầu nào vô, đầu nào cộng, đầu nào trừ. Đó, từ bên đây cũng vậy, nó ra cũng 2 sợi. 2 sợi này á là 2 sợi tượng trưng cho dấu cộng, mà dấu cộng của đèn vàng và đèn trắng. 2 sợi bên kia á là tượng trưng cho dấu trừ, là điện thế trừ đó, và đèn vàng cũng là đèn trắng. 2 loại khác nhau. Đây các bạn nhìn thấy nè, đỏ với đen á là V cộng, V cộng, và 2 cái trắng còn lại á là V trừ. Thì chúng ta để xác định được vị trí của bóng đèn led đó, ở đầu cộng đầu trừ, thì chúng ta dùng cái nguồn để cấp cho led. Nguồn cấp cho led này mỗi đoạn nó là 3V. Các bạn nhìn thấy ở cái que nào nó đi ra, cái đầu nào đi ra nó ở cực nào thì mình biết được nó là vị trí ở cực âm hay là dương. Các bạn nhớ điều này nha, cái này thuộc về kỹ năng, các bạn tự suy nghĩ chút xíu ha, với tư duy. Giờ 2 cái đầu này nè cắm lại đâu được với nhau, do vấn đề là cái cục nguồn kia cũ với cục nguồn mới nó khác nhau về cái chấu. Thì các bạn thấy không, bây giờ nếu mà 2 cái chấu đó mình đo đạt đó, mình thấy là 2 cái chấu nó lộn trùng phèo với nhau rồi, nó loạn xạ cào cào rồi. Bây giờ là mình phải tháo ra, mình phải tháo ra để mình hàn nó lại. Thì trước khi tháo thì các bạn phải đo lại coi trong bo nó ra bao nhiêu. Ví dụ hồi nãy là 2 cái sợi dây đi xuống là màu trắng là dây màu trắng, còn dây hơi xám xám là dây màu vàng. Rồi để các bạn đo nè, phải dùng đồng hồ đo, chọt cái cộng với một sợi dây trắng thì nó ra nhiêu nè, để các bạn nhìn thấy nè 318V. Có nghĩa là từ dấu cộng là màu đỏ đó, màu đỏ với màu đen này là chung một sợi dây nha các bạn, là 318V. Rồi đảo lại bên đây coi như thế nào nha. Mình đảo lại bên đây mình đo thì chắc chắn là 318V nó là cung cấp cho cái màu trắng rồi. Đó, 318V. Rồi mình đảo qua đảo lại ha, để mình xem được cái điện áp của cái dòng dây đó như thế nào. Đây 154V nè, là cấp cho dây led màu vàng. Đó. Ở đây ở trên đây nó có 2 nhóm dây led nha. Nhóm này là 2 cái cọc, đỏ với đen là cộng, còn 2 cái trắng với xám là trừ. Mà trừ của đèn dây led trắng và trừ của dây led vàng. Các bạn hiểu không? Dây led vàng là điện thế nó lại thấp hơn dây led trắng, mà nó cùng nằm trên một cái sợi cái dây led. Rồi các bạn dò dây đầu vào cộng đó là chỗ nào thì các bạn cắm vào ha. Còn ở đây các bạn dò vào mà nó không có khớp, nó không có khớp cái đuôi với nhau, tại vì cái dắt đực và dắt cái đó nó cắm với nhau đó. Các bạn nào mà không có đo đó, sớn sát các bạn cắm vào là coi như là tèo luôn cái nó có thể nổ. Tại vì led các bạn mà cắm sai cực với điện thế thấp thì nó sẽ không nổ, nhưng mà sai cực với điện thế cao nó có thể đánh thủng luôn. Rồi ở đây thì bây giờ mình dỡ cái bo lên, nó đã sai rồi, nó đã sai cái vị trí của cái dây led trắng với dây led vàng, nó nằm trên đó. Rồi bây giờ nhiệm vụ chúng ta là đảo dây lại ha, đảo dây lại. Thì bây giờ ở trên cái dây led là mình không đổi, mình đổi ở dưới này nè. Rồi mình đổi dưới này, cái cọc giữa dây đỏ với dây đen là điện thế dương,
điện thế dương là chung, có nghĩa là dây dương của màu vàng và dây dương của màu trắng là chung, còn âm á, là riêng, tại vì cái mạch này là cái mạch điều khiển âm. Các bạn nào hiểu được cái này không ạ? Rồi tháo ra hết luôn ha. Còn cái nhóm bên kia là cấp cho một cái dãy led khác nữa nha các bạn. Chút xíu nữa là mình sẽ xử lý bên kia, mình tính chuyện 150 dưới bên kia ha. Còn bây giờ là mình tính chuyện 150 ở bên này là cái viền bên ngoài. Cái viền led bên ngoài mà cái vòng to hồi nãy các bạn xem đó là có nghĩa là nó đã tích hợp giữa led vàng và led trắng trong đó. Rồi để cho chắc ăn á, các bạn cắm vào đây, cắm vào cái dắt đường dắt cái này luôn nè. Khi mà các bạn dò đường led xuống á, các bạn cắm vào đây á, thì cái dây còn lại các bạn hàn vô bo nó mới chính xác hơn, nó chuẩn hơn. Thì ở trên đi xuống á, thì các bạn biết á, là nó ở nhánh led màu vàng hay là nhánh led màu trắng rồi, và nó là điện thế cộng hay là điện thế trừ rồi. Thì ví dụ như là các bạn hàng ở trên đi xuống này, các bạn dò nè, dây này dây xám đúng không? Dây xám là ở trên thầy mò đo là nó là dây cộng đó, nó là dây cộng. Mà dây cộng của thằng này á thì các bạn biết á, nó xài cộng chung, cộng màu vàng với cộng màu trắng là chung luôn, là các bạn hàng chính giữa ha, hàng chính giữa. Tại vì cái bo này nó điều khiển âm nha các bạn, mỗi lần tắt mở là nó điều khiển âm. Dương chung ở trong quảng cáo cũng gì nữa, bo khiển trong quảng cáo cũng vậy nữa nha các bạn, là điều khiển âm. Kia là dương lúc nào cũng có điện, và âm lúc nào cũng đợi điều khiển. Rồi các bạn dò dây này xuống nè, dây này xuống thì các bạn cũng cắm vào. Dây này á, là dây trừ, điện thế trừ á, nó gồm có 2 dây, thì các bạn cũng cắm vô dắt để cho nó dễ dàng để mình hàng vô bo. Thì dây trừ này là các bạn nhìn ở trên bo đi xuống á, trên bo đi xuống thì các bạn để ý là dây trắng và dây xám. Dây trắng là dành cho led trắng, dây xám dành cho led màu vàng. Các bạn dò xuống dây đỏ nè, thấy không? Dây đỏ ở trên là các bạn ở trên á, trên dây led đó các bạn dò xuống để cho chính xác nha. Còn nếu mà vòng quên á thì các bạn lấy đồng hồ đo lại. Đo cái nhánh led cuối cùng á, các bạn biết được nó là ở vị trí âm hay là vị trí dương. Âm á, âm thì các bạn biết là sợi dây này là âm nè. Âm thì bây giờ á, dò xuống, dò. Các bạn sửa mò là các bạn phải biết dò nha. Ngoài việc biết đo các bạn phải biết dò nha. Rồi các bạn lấy dây đỏ nha. Dây đỏ này á, là dây trừ của dây led màu trắng, nên nó xài điện rất là cao, là 315V hoặc là 318V. Rồi các bạn hàng ở chấu bìa. Đối với cái loại đèn chùm này nè, các bạn biết không, nó xài điện rất là cao ha. Còn dây trừ này các bạn, dây trừ của màu vàng á, các bạn hàng bên này, mọi người thấy chưa? Cái bo này á, chúng ta biết điện thế nó ở đâu thì chúng ta phải biết đo. Nhớ nha các bạn, phải biết đo nó, mới biết vị trí của nó mới được. Rồi sau khi hàng được một nhóm dây như thế này rồi, còn 2 cái còn lại thì để mình tính tiền 150 với nó sau ha. Rồi bây giờ nè, mình bật nguồn lên mình xem coi nó sáng chưa nè. Sửa này là phải sửa từ từ nha các bạn, không có hấp tấp được, sửa từng phần. Rồi để thầy bật điện coi sao nha. Ok, các bạn thấy không, sáng ở đây không, sáng màu trắng đây không. Rồi bật tắt một cái nữa là các bạn thấy sáng màu vàng nè. Trên cái dây led này nó ngộ là gì đó, khi các bạn bật tắt một lần trước và lần sau, lần trước là màu trắng, lần sau là màu vàng, và lần sau nữa thì có thể là 2 màu cùng một lúc. 2 màu cùng một lúc là ra ngoài bom vai á, là màu trắng màu vàng đi chung. Các bạn thấy không? Như vậy thì chúng ta đã thành công trong cái việc đấu nối nguồn. Nhưng các bạn cẩn thận, ở đây có một điều xảy ra, đó là led cũ và led mới nó sẽ khác vị trí của những con led với nhau. Ví dụ như mình cắt cái đoạn led của mình á, bị chết ra là vị trí con led nó màu vàng, nhưng mà mình thay vô là vị trí nó con led màu trắng. Nên xảy ra một tình trạng á, là khi chúng ta thắp như vậy nè, được nè, nhưng một thời gian sau cái led màu vàng nó ảnh hưởng qua led màu trắng, là do chúng ta thay sai thì nó cũng có thể chết led nữa.
hoặc là nó sẽ chết nguồn. Này vấn đề chúng ta phải kỹ. Thì để giải quyết vấn đề này thì các bạn phải nối lại, dây lại, nó nghĩa là chéo dây lại. Rồi sau khi chúng ta bật tắt vài lần như vậy thì chúng ta thấy được là cái led ở viền giữa đó lại bị hư nữa. Thì chúng ta sửa luôn phần đó ha. Thì viền giữa là có một cái viền nằm ở chính giữa bên trong và bên ngoài. Thì cái viền đó nó che đậy bởi một cái lớp, đó là một cái lớp đó, cái lớp tay, cái chỗ tay tôi vịn này ha, là cái lớp này là cái lớp phản quang. Rồi để tháo 4 con ốc ở dưới các bạn mới tháo được cái lớp phản quang đó ra. Đối với cái điện chùm này các bạn sửa rất là phức tạp nha các bạn, phức tạp lắm, nhưng mà các bạn phải theo trình tự. Rồi dỡ nó lên đó, nó có một cái miếng mica này dày nè, người ta CNC cho nó miếng nhựa đó, để cho nó led nó hất ra để nó thành một cái vệt sáng thôi, chứ không thấy con led. Rồi các bạn nhẹ nhàng lấy ra ha. Lấy ra thì bên trong nó cũng có một dãy led dán ở bên trong cái sườn nhôm, thì cũng giống như là cái nãy mình làm đó, y như mình làm. Nhưng vấn đề ở đây là cái dây led của mình ở đây á, nó lại ngắn hơn, thì nó xài điện thế khác nhau. Đó các bạn thấy không, nó cũng giống như là dây led của mình mới vừa là hàng rồi đó, thì chắc chắn luôn là cái này nó cũng sẽ bị chết led. Thì các bạn biết chết hay không chết thì các bạn phải đo, dùng một cái biến nguồn, một cái nguồn mà chỉnh được á, các bạn phải đo led. Đầu tiên các bạn muốn đo led thì các bạn phải bật 3V trước nha. Đo mà không sáng á, thì các bạn đo chỗ khác nữa. Nếu có chỗ nào sáng thì các bạn nghi ngờ đó là led 3V nó sáng. Còn nếu không á, đo không có chỗ nào sáng hết thì các bạn tăng lên 6V. Các bạn nhìn thấy ở tim của con led không, nó có màu đen đó. Tim của con led ở màu đen là chắc chắn nó sẽ bị hư rồi đó, nó bị cháy rồi đó. Đây nè các bạn thấy không, đo nè, cái này là lên nè, cái này là không lên nè. Lên luôn, lên luôn. Thì mình biết là cái màu đỏ là que cộng, cái màu đen là que trừ. Cái này là mình đo ở máy cấp nguồn nha các bạn. Thì bắt cho bạn nhìn kỹ nè, một cái đoạn này là 10 con led. 10 con led này á, gồm có 5 con led trắng đấu song song với nhau, và 5 con led vàng đấu song song với nhau, đi 2 đường dây khác nhau nha, đi 2 đường dây khác nhau, nhớ không các bạn? 5 ở trên một cái đường này mình cắt ra được nè, mình có thể cắt ra được để mình cấp điện ở đó. Thì các bạn thấy nè, bên tay trái là cộng, bên tay phải là trừ, đo là lên nè. Bên còn lại nè, đo lên nè, có nghĩa là bên cộng và bên trừ nó song song với nhau, và cho 2 dãy led màu vàng và màu trắng khác nhau. Thì những cái đoạn này là nó nối tiếp với nhau nha, nó nối tiếp với nhau. Rồi sau khi mà phát hiện ra những cái đoạn bằng cách mình đo thì mình đánh dấu chéo nó, y như là cái phương pháp sửa hồi nãy. Và mình xác định được là cái vị trí nào là đầu cộng, đầu nào là đầu trừ. Đó, sửa mò là phải biết cách đo, sửa mò là phải biết cách dò. Mình phải dò, mình phải mò. Đó, các bạn thấy không? Chích đảm bảo rằng chỗ đó là nó không có điện, không lên thì các bạn phải đánh dấu nó để thay. Để mình tua phim nhanh cho các bạn xem chứ đỡ mất thời gian các bạn theo dõi. Thì tất cả những cái chỗ nào mà hư á, thì mình cũng cắt ra y như hồi nãy luôn, cắt ra, nãy nó lên, này mình tua nhanh cho các bạn ha. Rồi thì cái công đoạn tiếp theo đó là các bạn phải hàng dây. Mà các bạn hàng dây á thì cho nó đẹp, mối hàng cho nó đẹp phải lót keo rồi này kia để cho nó đừng có bị chạm ở dưới sườn nha các bạn. Tại điện thế này nó cao lắm, mà khi mà nó chạm á, nó nối mạch với nhau nó sẽ đứt liền đèn led mình luôn á, hoặc là nó nổ luôn cục nguồn. Cái đèn chùm này á, các bạn biết không, là người ta mua rất là nhiều tiền đó bạn, mua gần 10 triệu đó. Nhưng mà bị hư để ăn Tết đó. Nói chung là Ô Long cũng không có thời gian sửa cho người ta đâu. Nhưng mà thôi, cố gắng, người ta cũng nói thôi để gắng sửa giùm. Bao nhiêu thì bi, chứ để có để ăn Tết. Đó, thì bây giờ cắm điện vô này các bạn thấy không? Sửa xong rồi, cắm điện vô.
bật vào cái công tắc chống chạm kinh điển của mình ha. Rồi các bạn nhìn nè, con led nè, khi mà con led cũ led mới hàng nhau các bạn thấy không, đáng đi ra nó phải so le, led trắng led vàng, led trắng led vàng, mà ở đây các bạn thấy nè, hai con led trắng nó nằm kế bên, có nghĩa là dây á, thì mình đo nó đúng rồi, đầu âm đầu dương nó đúng hết rồi, nhưng mà tự nhiên mình thay vô nó lại hai con led trắng đó, hai con led trắng nằm kế bên, rồi hai led vàng nằm kế bên. Thì các bạn khi mà bật điện lên á thì khúc đèn trắng á nó sẽ có lẫn lộn trong cái khúc đèn vàng trống, các bạn hiểu không, và khúc đèn vàng nó lẫn lộn trong cái khúc đèn trắng trống, nên cuối cùng mình phải tách nó ra. Phương pháp này là các bạn phải tách ra nè, cái đèn này bởi vì tôi nói là sửa rất là phức tạp nha các bạn, sửa rất là phức tạp mà mình thiếu thốn linh kiện cũng khó sửa lắm nha. Rồi bây giờ các bạn muốn mà bên trắng á, nó sáng đều hết bên trắng thì các bạn phải làm phương pháp này, tách nó ra và hở ra một tí xíu, rồi các bạn dùng một cái dây nguồn của cái dây đồng á, dây đồng mà nó không chạm với nhau đó, nó thường thì nó nằm ở trong cái mấy cái tăng phô hoặc là mấy cuộn dây ở trong cái cục nguồn đó. Rồi các bạn lấy dây đồng này nè, các bạn hàn để nó không chạm với nhau. Thì cách xi á, các bạn lấy mo hàn các bạn xi chấm ở chỗ đầu á, là nó sẽ dính chì à, nó sẽ hàn chì à. Rồi nhiệm vụ của chúng ta là hàn gì, hàn chéo nhau, chéo qua bên đây chéo bên kia chéo bên nọ, thì lúc đó đèn sáng, đèn vàng thì nó sáng theo đèn vàng, đèn trắng thì nó sáng theo đèn trắng. Và đặc biệt cái dây led này nè các bạn, là cái dây led nó không phải là đúng cái kiểu của nó đó, các bạn nhìn kỹ này không, hai con led trắng á, thì nó nằm cùng với nhau, bởi vì khi mà bật lên cái dãy led trắng á, thì lấy led vàng nó sáng chung với nhau thì nó sẽ khác điện thế, rồi có thể nó sẽ bị hư nữa. Bởi vậy các bạn phải cẩn thận trong điều này nha, khi làm cho người ta ăn tiền là phải ăn cho nó ngon, ăn ngon ngủ yên. Rồi đây là những cái điểm nói, cái đèn này hư khá nặng nha các bạn ha. Rồi đừng đem nói nào có thằng không. Rồi ô long xử lý hết rồi và quấn băng keo lại đàng hoàng hết. Thì những cái mối nói này là mình phải chịu khó nha các bạn. Rồi sau khi dán lại hết này ha, sau khi dán keo rồi đóng chống chạm này kia hết thì các bạn phải lấy dây led, lấy dây led cái mình dán vô. Rồi cái khúc này mình tua nhanh cho các bạn xem nha. Chắc chắn luôn là nó sẽ có bị dư một khúc, cái dư đó có nhiều bạn khó xử lý ha. Các bạn cắt ra thì nó lại thiếu led, còn nếu mà để luôn thì nó dư led. Tại vì cái led của mình với cái led cũ với led mà mới nó khác nhau về cái độ dài nữa, và nó nằm vị trí khác nhau luôn. Mình chỉ lấy là cái đường dây nó là cộng trừ, nó phải đi cùng hướng đó là được rồi. Các bạn nhớ điều này nha, mình làm sao nó cộng trừ đi cùng hướng đó để nó nối tiếp với nhau chứ. Rồi sau khi mà làm rồi các bạn để vào, các bạn vặn ốc đâu kỹ lưỡng hết ha, nhớ ráp cho đúng nha các bạn, và đừng có bị dư ốc nha, đừng bị dư ốc, cũng bị thiếu ốc được cũng không nên nữa. Rồi sau khi là làm bên ngoài với làm bên trong luôn, rồi mình nối dây cẩn thận hết nha các bạn. Rồi cuối cùng mình bật tiền lên. Rồi các bạn thấy nè, bật một lần đầu tiên thì ở bên trong nó sáng, ở viền ngoài tắt nha. Bật một cái nữa thì ở bên trong nó sáng, mà nó sáng màu khác. Bật một cái nữa thì ở vòng ngoài mà chúng ta mới vừa sửa đó, ở vòng chính giữa đó là lên sáng lên màu trắng. Bật một cái nữa thì sáng lên màu vàng, thấy chưa? Rồi bật một cái nữa thì nó sáng lên màu ấm. Các bạn thấy không? Có nghĩa là khi mà bật tắt vậy là cái công tắc ở trong cái bộ điều khiển của mình á, nó điều khiển lên từng bậc. Rồi các bạn thấy cái đèn này sửa rất là phức tạp đúng không? Còn một điều lưu ý nữa, đó là chúng ta chưa có cắm cái bên ngoài này ha. Bây giờ cắm bên ngoài nè. Rồi cắm bên ngoài thử luôn cho các bạn xem ha.
Các bạn nhớ bấm vào cái cắm điện vào trong cái bộ điều khiển kinh điện của mình nha. Ở bài trước là Âu Long đã chỉ cho các bạn làm cái bộ nguồn thử nguồn kinh điện rồi đó, để chúng ta sửa, chúng ta để lên đùi, chúng ta để lên đủ thứ mà nó không có bị chạm đó. Rồi các bạn thấy không, bên ngoài đã sáng rồi nè, bên ngoài đã sáng hết rồi, bên trong cũng sáng, bên ngoài cũng sáng. Nhưng mà các bạn thấy nè, tự nhiên cái sáng màu trắng có một lớp màu vàng này, thấy không? Là nãy đó các bạn thấy không, mình đã nói rồi, led này khác với led ban đầu. Rồi bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là làm lại y như hồi nãy, giống như là mình làm ở cái dây led chính giữa vậy đó. Dây led ngoài này là mình làm để mình biết được là nó hoạt động như thế nào nha các bạn. Bây giờ mình phải nói lại cái dây này nữa, có nghĩa là cái đèn này sửa rất là cực, sửa rất là cực. Bởi vậy thầy mò nói là tất cả những cái gì mà thầy mò thấy được là thầy mò có thể mò ra được, và có thể dò được, và có thể đo được Rồi sẽ nói lại dây led giống như là hồi nãy. Thì cái công đoạn này để tôi nhanh cho các bạn luôn ha. Rồi lúc này thầy mò thử một lần cuối cùng. Rồi sáng vòng giữa nha, vòng giữa vùng bìa sáng luôn ha. Rồi các bạn thấy không, khi mình đổi lại thì nó sáng lại đúng màu, đúng màu đúng tông. Rồi ok. Rồi qua video này đúc kết lại là nguồn sử dụng bật tắt một lần ra một màu khác, thì ngưỡng nguồn này nó xài là 315V và 154V. Và trong cái bộ đèn chùm như thế này thì sửa rất là phức tạp. Các bạn hãy cố gắng mà mò và đo và dò để sửa được cho nó an toàn, an lành, chứ đừng méo mặt. Méo mặt, gặp nó là méo mặt ha. Nó rất là phức tạp. Vâng, các bạn thấy video hay xin chia sẻ cho nhiều người cùng xem. Và nhớ like và đăng ký kênh để tạo nguồn động lực cho Long ra nhiều video hay hơn nhé.